trên ruộng nho không còn hàng trăm người đeo gùi cầm kéo cắt nho nữa. Từ 7 năm nay, trang trại Rufus hoàn toàn dùng máy để thu hoạch nho. Chỉ cần 2 ngày là thu hoạch xong toàn bộ 25 hectare nho với tỷ lệ thất thoát chưa tới 1%. Máy chỉ lấy đi trái nho, chứ không phải là cả chùm nho còn nguyên cuống, lại còn phân biệt được cả nho chín với nho xanh nữa. Donc la machine va arriver à ce niveau-ci, va secouer la toute la vigne. Máy hái nho rung lắc mạnh cành nho, làm cho các trái chín rụng xuống. Ở đây chúng thấy là toàn bộ các trái nho chín đã được hái hết, chỉ còn lại cuống. Trái lại, những trái nho ở cành trên này thấy rõ là chưa chín kỹ thì vẫn còn nguyên. Trang trại nhỏ của Bỉ cách vùng Champagne nổi tiếng của Pháp có hơn 100 cây số và thường lạnh hơn vùng Champagne tí chút. Hè năm nay nắng nóng hơn mọi năm, lại hóa hay. Nhiệt độ phù hợp khi nho ra hoa làm cho sản lượng nho cao hơn hẳn. Ánh nắng mặt trời dồi dào đã kết tinh trong trái nho hàm lượng đường ở mức lý tưởng. Nhìn mắt thường cũng thấy rõ là hầu như không có trái nào bị teo hay thối. Về chất lượng vệ sinh thì như thế là rất tốt. Chùm nho rất đầy đặn và chắc tay. Mọi năm thì mỗi gốc chỉ cho ra 1 tới 2 chùm nho, nhưng năm nay mỗi gốc có tới cả chục chùm. Nắng nóng bất thường còn một công dụng bất ngờ nữa. Năm nay cây nho của trang trại này hoàn toàn không bị dịch nấm mốc. Chất lượng rượu phụ thuộc hầu như hoàn toàn vào chất lượng trái nho. Cây nho khỏe mạnh suốt mùa hè năm nay cho ra những trái nho chín đều và đẹp. Chúng tôi cho khoảng 4 tấn nho vào trong mỗi máy. Nho được ép chậm với áp lực rất nhẹ. Phải mất 3 tiếng mới ép xong một mẻ nho. Nước ép sẽ được đưa vào thùng để bắt đầu quá trình lên men. Từ trái nho hôm nay cho đến khi thành chai rượu mất 2 năm. 2 năm nữa là có thể được thưởng thức rượu từ vụ nho đặc biệt năm nay. Tính trung bình, một gốc nho sẽ cho ra một chai rượu vàng. 25 hectare sẽ là khoảng 250.000 chai vàng. Và cầm chắc sẽ là vàng ngon, căn cứ vào chất lượng quả nho vừa thu hái. Lê Hồng Quang, phóng viên truyền hình Việt Nam, từ làng Auxerre, Vương quốc Bỉ.